Trong tuần, lãnh đạo nhiều nước đã có các phát biểu thu hút sự chú ý của dư luận tại kỳ họp thường niên Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 76. Hội nghị thượng đỉnh nhóm bộ tứ bày tỏ lo ngại về tình trạng thế giới ngày càng chia rẽ, đòi hỏi các nước tuân thủ luật pháp quốc tế nhằm giảm thiểu rủi ro, cam kết tăng cường an ninh, thịnh vượng tại khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Sau đây là những thông tin chi tiết. Ngày 22 tháng 9 tại New York, Mỹ, hơn 100 nhà lãnh đạo và quan chức cấp cao đến từ 132 quốc gia thành viên đã tham dự kỳ họp thường niên Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 76. Lãnh đạo nhiều nước đã có những phát biểu đáng chú ý liên quan đến vấn đề an ninh của thế giới và khu vực. Phát biểu khai mạc, Tổng thư ký Antonio Guterres cảnh báo tình trạng thế giới ngày càng chia rẽ, phân cực, khó đoán định hơn cả thời chiến tranh lạnh, kêu gọi hai cường quốc Mỹ và Trung Quốc hãy hợp tác đối thoại. Tổng thống Mỹ Joe Biden khẳng định Mỹ sẽ tiếp tục duy trì các quy tắc và chuẩn mực lâu đời, các cam kết nền tảng như tự do hàng hải, tuân thủ luật pháp và điều ước quốc tế nhằm giảm thiểu rủi ro và nâng cao tính minh bạch. Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte một lần nữa nhấn mạnh tầm quan trọng chiến thắng lịch sử của Philippines liên quan đến phán quyết của Tòa trọng tài vụ Philippines kiện Trung Quốc về vấn đề Biển Đông năm 2016, cũng như vai trò của Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982. Tại phiên họp, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã có bài phát biểu quan trọng với chủ đề Cùng vững tin và tự cường hướng tới phục hồi sau Covid-19, tái thiết bền vững, bảo vệ hành tinh, thúc đẩy quyền con người và cải tổ Liên Hợp Quốc. Trong đó đặc biệt nhấn mạnh Việt Nam cùng quan điểm của ASEAN và cộng đồng quốc tế, nhất trí khẳng định tầm quan trọng của duy trì hòa bình, ổn định, bảo đảm an ninh, an toàn, tự do hàng hải và hàng không trên Biển Đông. Yêu cầu các bên liên quan kiềm chế, không có hành động làm phức tạp tình hình, giải quyết hòa bình các tranh chấp trên cơ sở Hiến chương Liên Hợp Quốc và luật pháp quốc tế, Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, thực thi đầy đủ DOC và hướng tới hoàn tất COC thực chất và hiệu lực, phù hợp với luật pháp quốc tế, đặc biệt là Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982. Ngày 24 tháng 9, lãnh đạo nhóm bộ tứ gồm Mỹ, Nhật, Ấn Độ và Australia đã tham dự cuộc họp thượng đỉnh trực tiếp đầu tiên tại Nhà Trắng. Kết thúc hội nghị, nhóm đã ra tuyên bố chung khẳng định ủng hộ pháp quyền, tự do hàng hải và hàng không, giải quyết hòa bình các tranh chấp, nhấn mạnh cam kết thúc đẩy trật tự dựa trên quy tắc tự do và mở rộng, lấy luật pháp quốc tế làm gốc, tăng cường an ninh, thịnh vượng tại khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Được sự đồng ý của Bộ Quốc phòng Việt Nam, ngày 20 tháng 9, nhóm tác chiến nỗ lực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương 2021 của Australia, gồm 3 tàu Hải quân Hoàng gia cùng 700 sĩ quan đã cập cảng Cam Ranh tiến hành chuyến thăm 4 ngày tại Việt Nam. Theo thông báo được đăng trên website của Tư lệnh Hạm đội 7 Hải quân Mỹ, ngày 24 tháng 9, nhóm tác chiến tàu sân bay USS Ronald Reagan trở lại Biển Đông. Trong thời gian hiện diện ở Biển Đông, nhóm tàu sẽ triển khai các cuộc tập trận tấn công trên biển, chống tàu ngầm. Đáng chú ý, trong tuần, Trung Quốc triển khai liên tiếp các hoạt động trên thực địa. Chỉ riêng trong 2 ngày 18 và 19 tháng 9, Cục Hải sự Trung Quốc đã ra 4 cảnh báo hàng hải, thông báo về các cuộc tập trận ở Biển Đông từ ngày 22 đến ngày 26 tháng 9. Trong đó có một cuộc ở Vịnh Bắc Bộ và một cuộc ở khu vực phía Bắc quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam. Tiếp đó, ngày 21 tháng 9, tờ Thời báo Hoàn Cầu đưa tin, ngày 16 tháng 9, Trung Quốc triển khai máy bay vận tải Y-20, vận chuyển quân từ các tiền đồn nước này chiếm đóng trái phép trên quần đảo Trường Sa, bao gồm đá chữ thập, đá Subi, vành khăn, đồng thời tiến hành các cuộc tập trận đổ bộ trong điều kiện phức tạp. Trong khuôn khổ tham dự Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 76, ngày 21 tháng 9, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã có các cuộc hội kiến quan trọng với ông Abdullah Shahid, Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc, ông Antonio Guterres, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc và nguyên thủ lãnh đạo cấp cao các nước Thái Lan, Bangladesh, Thụy Điển, Hàn Quốc. Các bên đã nhất trí bày tỏ sự ủng hộ các nỗ lực của ASEAN và các nước liên quan trong duy trì hòa bình và ổn định, tự do hàng hải và hàng không ở Biển Đông, đề cao việc tôn trọng luật pháp quốc tế, đặc biệt là Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982. Ngày 22 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ ký quyết định số 1579 QĐ-TTG phê duyệt quy hoạch phát triển hệ thống cảng biển Việt Nam giai đoạn 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050. Các cảng biển được phân thành 5 nhóm, trong đó cảng biển Đà Nẵng gồm khu vực huyện đảo Hoàng Sa, cảng biển Khánh Hòa gồm khu vực huyện đảo Trường Sa thuộc nhóm cảng biển số 3. Ngày 23 tháng 9, tại cuộc họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao, liên quan đến việc Trung Quốc điều máy bay vận tải Y-20 tới các đá vành khăn, Subi và chữ thập thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam, người phát ngôn Bộ Ngoại giao khẳng định các cơ quan chức năng của Việt Nam luôn theo dõi sát các diễn biến trên Biển Đông, yêu cầu Trung Quốc tôn trọng chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, chấm dứt ngay và không tái diễn các hoạt động vi phạm tương tự. Về việc Mỹ, Anh và Australia thành lập Liên minh An ninh AUKUS
người phát ngôn khẳng định hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới là mục tiêu chung của mọi quốc gia và các nước có trách nhiệm đóng góp vào mục tiêu này. Liên quan việc ngày 16 tháng 9, EU công bố chiến lược hợp tác Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, bà Hằng khẳng định Việt Nam đánh giá cao vai trò của EU và những đóng góp tích cực của EU trong hòa bình, hợp tác, phát triển ở khu vực.